gần bể. iPhone 8 đó thôi, iPhone 7 nó còn đẹp chơi. Nhưng mà vui nhỉ, người ta chưa ấn đâu, nhưng ấn like nhá. Có đâu mà chỉ đi đủ má lên có thì xếp like nhá. Này, Thiêng ấn Bùi đã tham gia này. Giống nhá. Aduh. Gue tidak ada aja. Tham gia rồi nha, đi qua đàn con thôi. Em là coi trực tiếp chúng ta làm nhá. Làm cầm cầm nhá. Hả? Không nghe được mình nè. Cái đi chạy lại rồi tôi muốn đi bao nhiêu. Bùa nó nằm nhất đây nó quá nó chơi bùa. Chơi bùa đó. Lời á? Bùa à? Hả? Hả? Là sao?
Cái vào gồm có ông ẩn nhưng mà thằng phụ vào cho có chợt ảnh bên kia ông ẩn mua. Mua. Quá đẹp một cuộc tình. Đủ cả mẹ muốn tham gia chứ. Hả? Em muốn tham gia luôn đi. Em đi đâu tham gia luôn. Hai em thế, hai em thế. Rồi thì con trai rồi giờ này làm việc thì nắng quá mệt với vợ nó thôi. Cứ ghét thôi, cứ ghét thôi.
xác luôn á, không thấy đường mà về. cho bao này xuống đi. Thả về cái mỏng đi. Vào bấm phía nó cứ rồi. Nếu mình chụp lên đi lúc tăng cái cầu lấy ra, cái cầu cái cầu làm cái cầu. Ôi nó kém đi. Điểm 10.5 cho em á. Hả?
Anh Điệp vừa dằn năm thế này mà. Là sao? Anh Điệp dằn năm thế này đã. Làm đâu đấy? Với cái dây, có cái dây. Được không? Đây này, rồi, bắn đi. Được. Đó, quay mà. Đồ ăn này nó. Nó cắt đấy. Cái gắn gì nữa. Sữa hả? Đó. Anh em làm ăn tốt. Còn là con nằm cái máy này đó. Hả? Vát đi. Tập chưa? Chưa. Đưa đi đặt. Hả? Thôi mình phải đi nó vậy thôi, cái chỗ bạc không phải cái đó. Đúng rồi. Thông minh. Mẹ nó. À đây. Coi dưới nhé. Ở dưới sao được? Ở dưới đây này. Đấy này, vừa đấy này là quay thể hiện đấy. Đó. Hay là thấy. À đủ. Thấy. Ngon. Được. Dừng thôi. À đủ, lại có lại, thấy không? Đó, quay đứng để trên này. Thấy chưa? Rồi nó. Đây có cái nào quay xong báo chí tới. Đây. Nó làm rồi này, phá tầng Việt Nam. Trong đây đấy, nó để vào đây vô cho lại cái Cho mình lại thì chơi. mấy đưa mày báo không đưa cái thằng này báo mỗi đưa đi quen thằng lái nó bắt bạc đi bốc báo rồi bên nhau nó gọi là đúng bên luôn Hả?